Chào mọi người đến với kênh Thỏ Đi Thôi. Ở tập trước chúng ta đã cùng nhau đến với triển lãm thành tựu quốc dân VDNK để vào khám phá trung tâm vũ trụ hàng không Cosmos, cùng tìm hiểu về tên lửa, vệ tinh và cuộc sống của các phi hành gia, cùng nhau khám phá thủy cung ở Moscow. Chúng ta đã giải mã về những bí ẩn của các nhà thờ ở Điện Kremlin, tìm hiểu về cách vận hành của ngọn lửa vĩnh cửu và dạo quanh ngôi trường binh giá nhất nước Nga. Và hôm nay mời mọi người tiếp tục chuỗi hành trình 23 ngày khám phá nước Nga cùng Thỏ nhé. Chào buổi sáng mọi người, bây giờ đã là 8 giờ rưỡi sáng nhưng mà bình minh chỉ mới bắt đầu thôi, và hôm nay Thỏ sẽ thức dậy sớm hơn mọi ngày để làm một chuyến bỏ phố về quê. Mình sẽ đến thăm một cái vùng ngoại ô Moscow, nơi đây được mệnh danh là Vatican của chính thống giáo Nga, đó chính là thành phố Sakip Posad, cách Moscow 70 cây số. Để đến được Sakip Posad từ Moscow thì mọi người đến ga tàu lửa Yaroslavsky để mua vé tàu ngoại ô. Khi đến ga thì mọi người chỉ cần sử dụng Google Dịch để đưa cho nhân viên, nhưng mà cái địa danh thì mọi người nhớ là soạn sẵn bằng tiếng Nga cho chính xác. Vé đi tàu ngoại ô thường là dạng vé mở, nghĩa là cái loại vé này trên vé sẽ không có in số ghế và cũng không có ghi cái giờ tàu cụ thể. Vé đó sẽ có hiệu lực cho bất kỳ cái chuyến tàu nào đi đến cái địa điểm mà bạn muốn đến trong suốt ngày hôm đó, nên là không có sợ hết vé. Mọi người có thể coi lịch tàu trên app này, mình cũng không biết đọc như thế nào. Gõ Yandex để tìm kiếm được cái app này. Trên app này thì mọi người sẽ phải gõ cái địa điểm bắt tàu và địa điểm đến bằng tiếng Nga. Ví dụ như là mình đi từ Moscow đến Sakip Posad thì nó sẽ hiện ra những cái lịch tàu chạy như thế này. Nhưng có một điều lưu ý quan trọng là tùy theo cái chuyến tàu sẽ có cái điểm đến cuối cùng khác nhau. Ví dụ tàu này điểm đến cuối cùng sẽ là Alexandrov, nhưng mà tàu sẽ ghé chạm Sakip Posad. Nên là nếu đi trên chuyến tàu này thì bạn sẽ phải đếm cái số chạm tàu và xuống tại trạm Sakip Posad để không có bị đi quá chuyến. Còn nếu là đã đi trên chuyến tàu mà điểm cuối cùng là Sakip Posad rồi thì các bạn không cần phải lo và chỉ cần ngồi yên để đến cái điểm đến cuối cùng thôi. Tàu ở Nga thì chạy khá là đúng giờ và các bạn nhớ là giữ lại cái vé tàu này nha, bởi vì trên tàu sẽ có soát vé và khi đến trạm ga đến các bạn cũng phải quét cái vé này thì mới có thể ra khỏi trạm ga được. Trước khi bắt đầu khám phá thành phố này thì mình sẽ nạp năng lượng nhanh với cửa hàng KFC gần ngay trạm tàu luôn. Về cửa hàng gà rán KFC thì mình có giới thiệu ở tập 1. Bạn nào mà chưa coi thì có thể mở lại ủng hộ Thỏ nha. Và có một điều thú vị là ở quán KFC này là khi các bạn muốn đi toilet thì phải nhập cái mật khẩu in trên cái bưu tính tiền này thì mới có thể vào được. Sau khi lấp đầy cái bụng thì Thỏ đã đủ sức để có thể đi bộ dạo thành phố Sakip Posad rồi, để đến với Vatican của nước Nga. Khác với sự nhộn nhịp xe cộ tấp nập ở Moscow thì Sakip Posad mang cho mình một cái cảm giác của một thị trấn cổ với những nhà gỗ đặc trưng vùng quê và khung cảnh yên bình đến lạ. Ở đây thì thời gian dường như là trôi chậm lại, không có tiếng còi xe, không có sự vội vã. Ở Nga thì bồ câu rất là nhiều, đi đâu thì mình cũng thấy mấy cái sứ giả hòa bình này hết, và người Nga hay để dành bánh mì để cho chúng ăn. Nằm xa xa trên ngọn đồi kia chính là điểm đến của chúng ta ngày hôm nay, Đại tu viện Chúa Ba Ngôi Thánh Serious. Nơi đây được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Người Nga gọi nơi này là Lavra. Ở Nga thì có hàng ngàn tu viện nhưng mà không phải nơi nào cũng gọi là Lavra. Chỉ có 2 Lavra ở Nga thôi, một cái là ở đây còn một cái là ở Saint Petersburg. Đây là nơi hành hương của người Nga và vào đây thì sẽ không phải tốn phí. Chúng ta đang bước qua cổng thánh thì theo luật xưa, dù bạn là vua chúa hay là nông dân, khi mà bước qua cái cổng này thì đều phải bỏ lại mọi tước hiệu. Các sa hoàng phải xuống ngựa và đi bộ qua cổng này để tỏ lòng tôn kính trước Chúa. Những bức tranh được vẽ đầy trong cổng là một cuốn truyện tranh khổng lồ kể về cuộc đời của Thánh Serious, người Nga gọi là Thánh Sergei. Thì Thánh Sergei khi mà còn nhỏ là một cậu bé rất là ngoan đạo nhưng mà học rất là kém. Cậu không có thể nào nhớ nổi mặt chữ dù đã cố gắng hết sức, nên là cậu thường xuyên bị thầy giáo mắng và bạn bè trêu chọc. Một ngày nọ khi mà đi tìm ngựa lạc trong rừng thì cậu gặp một tu sĩ già bí ẩn đứng dưới gốc xoài. Thì cậu đã kể hết về cái nỗi khổ tâm của mình. Vị tu sĩ đã đưa cho cậu một cái mẩu bánh thánh và bảo là hãy ăn đi, từ nay con sẽ hiểu biết vượt xa các bạn đồng trang lứa. Ngay lập tức là cậu bé đã đọc trôi chảy kinh thánh khiến mọi người kinh ngạc. Và đây là lý do tại
sao mà thánh Sergiy được coi là thánh bảo trợ cho học sinh, sinh viên, các bạn sắp thi đại học cũng thường đến đây để cầu nguyện. Thì sau khi cha mẹ qua đời năm 23 tuổi, chàng thanh niên ấy quyết định từ bỏ cái cuộc sống đầy đủ của mình và đi sâu vào khu rừng hoang vu, chính là nơi này để tu hành. Ngày xưa thì ở đây không có ai cả, chỉ có sói và gấu. Mùa đông thì lạnh cắt da cắt thịt, lương thực thì thiếu thốn. Một con gấu nâu khổng lồ thường xuyên đến túp liều của ngài, và thay vì sợ hãi thì ngài thấy con gấu đói nên đã chia sẻ cái miếng bánh mì cuối cùng của mình cho nó. Thì con gấu trở nên là hiền lành, ngày nào cũng đến thăm và bảo vệ ngài như là một chú chó trung thành. Tiếng lành đồn xa, người ta kéo đến xin làm đệ tử của ngài rất là đông. Ngài xây dựng tu viện nhưng mà vẫn tự tay làm mọi việc như là một người thợ mộc, mặc quần áo rách rưới cũ kỹ. Ngài thậm chí là từ chối chức tổng giám mục Moscow để ở lại là một cái tu sĩ bình thường. Thì vào năm 1380, khi mà quân Mông chuẩn bị xâm lược để tiêu diệt nước Nga, thì một vị hoàng thân đã đến đây run rẩy lo sợ trước sức mạnh của kẻ thù. Thánh Sergiy đã ban phước cho ông và tiên đoán là hãy đi đi, ngài sẽ chiến thắng, nhưng mà cái giá phải trả là máu. Và thế là lời tiên tri ứng nghiệm, nước Nga thắng trận, chấm dứt ách đô hộ của Mông Cổ. Thánh Sergiy từ đó trở thành người bảo vệ tinh thần vĩnh cửu của cả nước Nga. Đây là nhà thờ Đức Mẹ lên trời. Trước nhà thờ chính là ngôi mộ của sa hoàng Boris Godunov cùng vợ và 2 người con. Các sa hoàng khi mà qua đời họ thường được an nghỉ tại nghĩa trang hoàng gia ở điện Kremlin hay là Saint Petersburg. Nhưng mà sa hoàng Boris Godunov lại là một cái ngoại lệ. Mọi người có nhớ về cái câu chuyện hoàng tử bé Dmitry mà Thỏ đã kể cho mọi người nghe ở tập 2 không? Thì đây, cái vị sa hoàng này có liên quan đến câu chuyện đó. Nếu mà bạn nào chưa coi thì có thể mở lại ủng hộ mình cũng như là nắm tiếp cái câu chuyện drama bi thảm này nha. Thì Boris không phải là dòng dõi hoàng tộc, ông chỉ là một cái quý tộc nhỏ. Nhờ cực kỳ thông minh và khéo léo thì ông trở thành cận thần thân tín nhất của Ivan Bạo Chúa. Thì sau khi Ivan qua đời, con trai cả là Feodor I lên ngôi. Feodor rất là yếu đuối và sùng đạo, không có biết cai trị đất nước, nên là Boris Godunov đã trở thành người nhiếp chính và cai trị đất nước như là một vị vua. Thì sa hoàng Feodor I không có con nói giỏi, nên là lo sợ em trai ngài ấy là hoàng tử Dmitry đang sống lưu vong ở bên ngoài, mà ở tập 2 mình có kể sẽ lên nắm ngôi, nên là dân chúng đồn rằng là chính Boris Godunov đã sát hại cậu bé nhằm giành lấy cái ngai vàng. Và sau khi vua Feodor I qua đời và tất nhiên là không còn người nói giỏi nữa, thì ông Boris Godunov được phong lên làm sa hoàng. Và như Thỏ đã kể ở tập trước thì do dân chúng bất bình trước cái chết của hoàng tử bé Dmitry nên đã xảy ra bạo loạn. Thì một kẻ mạo danh Dmitry còn sống đã dẫn quân đội Ba Lan tấn công Moscow. Thì trong lúc ấy thì Boris Godunov đột ngột qua đời mà không có biết lý do. Quân phản loạn đã tràn vào cung điện và giết vợ và con trai ông. Con gái ông thì bị bắt làm nô lệ cho kẻ giả mạo. Ban đầu thì ông vẫn được chôn trong điện Kremlin, nhưng mà chính cái kẻ giả mạo ấy đã ra lệnh đào mộ ông lên và lôi thi thể của ông cùng vợ con ra khỏi hòm, vứt lên xe trượt tuyết như là những cái xác vô thừa nhận và chôn tại một nhà thờ nghèo nàn ở Moscow. Mãi sau này khi mà trật tự được lập lại thì người ta thương xót và đưa hài cốt về tu viện này. Mọi người có thắc mắc là tại sao lại không đưa ông về lại điện Kremlin mà lại đưa ông về đại tu viện này không? Vì có rất là nhiều lý do. Thứ nhất thì chính ông là mạnh thường quân lớn nhất ở đây, ông cho đúc chung lớn và cả việc trang hoàng lại các nhà thờ bằng chính tiền túi của ông. Chính ông đã xây lại bức tường thành để bảo vệ thánh địa này, và giờ thánh địa này đã bảo vệ giấc ngủ ngàn thu cho ông. Lý do thứ hai là trong mắt dân chúng thì ông vẫn bị dính cái nghi án là giết hoàng tử bé Dmitry để chiếm ngôi vua, và ông cũng không mang dòng máu hoàng tộc, nên việc mà đặt ông ở điện Kremlin là không có hợp đồng dân. Nên là việc chôn ông ngay bên cạnh nhà thờ dưới sự che chở của thánh Sergiy ở đây được coi là cách tốt nhất để linh hồn ông được rửa tội và tìm thấy sự bình yên mà ông không bao giờ có được khi ngồi trên ngai vàng. Mình sẽ bước vào tham quan nhà thờ Đức Mẹ lên trời. Mọi người có thấy cái tên nhà thờ này giống ở điện Kremlin không? Thì năm 1559, sau khi mà đánh bại quân Mông Cổ ở Kazan, thì Ivan Bạo Chúa đã muốn xây một cái công trình để tạ ơn Chúa và khẳng định cái quyền lực tuyệt đối, nên là ông đã ra lệnh là hãy xây cho ta một cái nhà thờ giống hệt cái nhà thờ Đức Mẹ lên trời trong cái điện Kremlin, nhưng mà phải to hơn, đẹp hơn. Và công trình này đã kéo dài 26 năm. Ivan Bạo Chúa đã chết trước khi mà nó hoàn thành, nên người con trai cả là Feodor I là người khánh thành nó. Tòa nhà màu trắng khổng lồ với 4 mái vòm màu xanh dương đính sao vàng và một mái vòm vàng ở giữa. Đây là nhà thờ hoành tráng nhất của cả quần thể tu viện Lavra này luôn. Bên trong nhà thờ sẽ ngập tràn mùi sắc ong thơm. Đây là bức tường tranh thánh cổ từ thế kỷ 16-17 cao tới 5 tầng. Toàn bộ tường và cột từ sàn đến trần được vẽ kín mít bằng những màu sắc rực rỡ. Bước vào đây Thỏ cảm nhận được một cái thứ hơi ấm mà không phải đến từ lò sưởi. Đó là hơi ấm đến từ hàng ngàn ngọn nến sáp ong đang cháy. Thì người Nga tin rằng là sáp ong mềm mại tượng trưng cho trái tim của con người biết tan chảy trước tình yêu của Chúa. Các ngọn lửa hướng thẳng lên cao kia chính là lời cầu nguyện đang được gửi thẳng lên thiên đàng. Mỗi ngọn nến ở đây là một số phận, một nỗi niềm. Nếu mà để ý kỹ các bạn sẽ thấy có 2 loại giá nến. Một chiếc giá hình tròn như thế này để cầu sức khỏe và may mắn bình an cho người đang sống. Còn chiếc bàn hình chữ nhật có cây thánh giá hay có Chúa kia là nơi tưởng nhớ cầu siêu cho những người đã khuất.
Khi mà cắm nến, người ta thường châm lửa từ ngọn nến của người khác như là một cách lan tỏa ánh sáng và sự sẻ chia từ người này sang người kia. Nhà thờ tường trắng với mái vòm vàng kia chính là nhà thờ Chúa Ba Ngôi, xây dựng vào năm 1422 ngay trên nấm mồ của Thánh Sergiy. Đây là nơi quan trọng linh thiêng nhất của tu viện. Bên trong sẽ có hòm xá lợi của Thánh Sergiy. Mỗi ngày sẽ có dòng người hành hương xếp hàng dài để hôn lên mặt kính của hòm xá lợi để cầu phước lành. Dù rất muốn quay cho mọi người xem nhưng mà ở đây cấm quay phim chụp ảnh nên là không có thể quay được. Tiếp theo, tòa nhà với bức tường được sơn vẽ họa tiết bàn cờ đan sắc tạo hiệu ứng 3D như những viên kim cương nổi này là nhà thờ trai phòng Thánh Sergiy, hay gọi dân dã là nhà ăn hoàng gia. Ngày xưa các sa hoàng và tu sĩ sẽ dùng bữa ở đây trong những cái dịp đại lễ. Khi mà xây dựng xong vào năm 1692 thì đây là cái căn phòng một gian lớn nhất nước Nga. Diện tích phòng ăn rộng tới 510 m2 nhưng mà không hề có một cái cây cột nào ở giữa để chống đỡ hết. Thì cách đây 300 năm, việc xây dựng một cái mái vòm khổng lồ này mà không cần một cái cột chống là một cái phép màu về xây dựng. Người ta làm vậy để sa hoàng ngồi ở đầu bàn có thể nhìn thấy tất cả mọi người và ngược lại, không có ai bị cột che khuất mặt. Tòa nhà này gắn liền với tuổi thơ đầy sóng gió của Peter Đại Đế, và chính tại tu viện này, trong những cái căn phòng kiên cố, Peter đã được bảo vệ an toàn trước khi mà lật ngược thế cờ để trở thành vị hoàng đế vĩ đại nhất nước Nga. Còn Peter Đại Đế là ai, cuộc đời của ông như thế nào thì mời mọi người đón xem các tập tiếp theo của Thỏ trong hành trình đến với Saint Petersburg nhé. Ni hao. Do Việt Nam cả. Sau khi tham quan đại tu viện Chúa Ba Ngôi, Thánh Sergiy thì mọi người có thể đi bộ dọc theo tường thành của tu viện sẽ đến một hồ nước. Ở đây có nhiều cô chú lớn tuổi bán búp bê Nga, bởi vì chính xác Bersat là cái nôi sản xuất búp bê Matryoshka truyền thống lâu đời. Đây là hồ nước Kalaski. Nhiều người nghĩ rằng thì đây là cái hồ nước tự nhiên, nhưng mà cái hồ nước lớn này được các tu sĩ đào thủ công từ tận năm 1552. Vì các tu sĩ chính thống giáo kiêng thịt rất là nhiều ngày trong năm nên là cá là nguồn thực phẩm chính. Hồ này chính là cái tủ lạnh tự nhiên nuôi cá dự trữ cho cả ngàn tu sĩ ngày xưa. Từ hồ Kalaski đi bộ một xí thôi, chúng ta sẽ đến một cái tòa nhà cổ kính bằng gạch đỏ nằm trên một ngọn đồi. Nhiều người thì nghĩ rằng là đây là cái tòa nhà bị bỏ hoang, nhưng mà không nha. Đây chính là bảo tàng đồ chơi, bởi vì Sergiy Bersat được mệnh danh là thủ đô đồ chơi của Nga. Thì tương truyền chính Thánh Sergiy là người lập ra cái tu viện hồi nãy á, là người đầu tiên tự tay đẽo những cái món đồ chơi gỗ để tặng cho trẻ em nghèo. Và từ đó cái nghề làm đồ gỗ trở thành nghề tổ của cả vùng này. Giá vé tham quan bảo tàng là 400 rup. Nơi đây sẽ lưu trữ cả một vùng tuổi thơ của người Nga. Nếu mà có dịp tới đây, mọi người hãy truy tìm con búp bê Matryoshka đầu tiên của nước Nga nha. Nó ra đời cách đây 130 năm. Nó không có lè loẹt vàng son, mà mang hình ảnh của một cô gái nông dân Nga đôn hậu, tay ở một con gà trống màu đen biểu tượng cho sự sung túc. Tất cả huyền thoại sẽ bắt đầu từ chính cái tủ kính này. Nơi đây sẽ trưng bày các món đồ chơi của trẻ em Nga từ truyền thống đến hiện đại, đầy đủ các vật liệu từ gỗ, rơm rạ, vải bông, nhựa hay là vật liệu cầu kỳ. Ở đây còn có cả khu trưng bày đồ chơi của hoàng gia. Các bạn đang nhìn thấy những món đồ chơi đẹp nhất, đắt tiền nhất nước Nga vào thế kỷ 20. Chúng không phải là đồ lưu niệm mà là những cái báu vật thực sự từng thuộc về những đứa trẻ quyền lực nhất nước Nga, là các con của sa hoàng Nicholas II, vị vua cuối cùng của nước Nga. Đây là toàn bộ tàu hỏa hơi nước bằng sắt tay với những đường ray tinh xảo của thái tử Alexei, người đáng lẽ sẽ thừa kế ngai vàng tiếp theo. Còn kia chính là những con búp bê tinh xảo của 4 nàng công chúa, 4 chị gái của Alexei. Chúng nằm đó mới tinh láng bóng, như thể là chủ nhân nhỏ tuổi của chúng chỉ vừa mới chạy đi đâu đó và sẽ quay lại ngay. Nhưng mà lịch sử tàn khốc đã quyết định rằng những cô cậu bé ấy sẽ không bao giờ quay lại nữa. Những cái món đồ chơi vô tri bỗng trở thành những cái chứng nhân lịch sử đau đớn, gói ghém lại tuổi thơ ngây dại của một triều đại đã lụi tàn trong máu và lửa. Mùa hè năm 1918, sau khi mà sa hoàng Nicholas II thoái vị, thì cả gia đình bị quân Bolshevik thuộc phe cách mạng đưa đi và giam lỏng tại một ngôi nhà ở Yekaterinburg. Vào đêm năm ấy, cả gia đình bao gồm sa hoàng, hoàng hậu và 5 người con đã bị đánh thức và đưa xuống tầng hầm với lý do là chụp ảnh. Nhưng mà không có buổi chụp ảnh nào diễn ra. Một nhóm lính bất ngờ xông vào và xả súng điên cuồng vào cả gia đình. Các công chúa và hoàng tử không có chết ngay lập tức. Lý do là vì họ đã bí mật khâu những cái viên kim cương trang sức vào bên trong áo lót để cất giấu. Thì những viên kim cương này đã vô tình trở thành áo giáp để làm đạn nảy ra. Bởi vì đạn không giết được họ ngay nên là những người lính đã phải dùng lê và bán súng để kết liễu những đứa trẻ đang sợ hãi tột độ trong vũng máu. Câu hỏi đau lòng nhất mà nhiều người đặt ra lúc này là tại sao những đứa trẻ lại phải chết?
Câu trả lời nằm ở sự tàn khốc của cuộc nội chiến. Khi tiếng súng của quân Bạch Tệ, phe hoàng gia đến gần để giải cứu Sa Hoàng, thì những người Bolshevik thuộc phe cách mạng do Lenin lãnh đạo đứng trước một cái sự lựa chọn sinh tử. Họ sợ rằng là nếu để bất kỳ ai trong gia đình hoàng gia sống sót, người đó sẽ trở thành ngọn cờ để kẻ thù tập hợp lực lượng quay lại phản công. Và thế là một mệnh lệnh lạnh lùng đã được đưa ra. Trong căn hầm chật hẹp ấy, không chỉ là triều đại Romanov sụp đổ, mà còn là cả một gia đình với những đứa trẻ vô tội cũng đã bị dòng xoáy lịch sử cuốn đi vĩnh viễn. Đó là một cái giá quá đắt của sự chuyển giao quyền lực. Sau đêm đó thì cả gia đình đã biến mất không một dấu vết. Chính quyền Xô Viết lúc bấy giờ đã tung ra một cú lừa lịch sử. Họ tuyên bố là Sa Hoàng đã chết nhưng mà vợ con vẫn bình an. Lời nói dối này đã khiến thế giới nuôi hy vọng hão huyền suốt nhiều thập kỷ. Và phải đến khi Liên Xô tan rã thì cái bức màn bí mật này mới được vén lên. Thì vào năm 1991, hố chôn đầu tiên được tìm thấy. Năm 1998, Sa Hoàng, Hoàng hậu và ba cô con gái đã được đưa về an nghỉ trọng thể tại nghĩa trang hoàng gia Saint Petersburg. Nhưng vào cái thời điểm đó, hai người con nhỏ tuổi nhất là công chúa Maria và thái tử Alexei vẫn chưa được tìm thấy. Mãi đến năm 2007 thì các nhà khảo cổ mới tìm được thấy hài cốt của họ cách hố chôn đầu tiên 70 mét. Thì kết quả ADN xác nhận đó chính là thái tử và công chúa, nhưng mà giáo hội chính thống giáo Nga vẫn chưa chính thức công nhận họ. Và muốn chắc chắn hơn nữa nên là đến giờ thì hài cốt của thái tử và công chúa vẫn chưa được chôn cất cùng bố mẹ và các chị. Chúng đang được lưu giữ tại kho lưu trữ quốc gia và chờ ngày đoàn tụ với gia đình. Rời khỏi bảo tàng khi trời đã ngã chiều, ngoái nhìn lại tòa lâu đài gạch đỏ, Thọ chợt hiểu vì sao mà người ta gọi Sakip Posad là thủ đô đồ chơi. Ở đây đồ chơi không chỉ để giải trí, chúng là linh hồn, là văn hóa. Chúng ở lại để làm những chứng nhân câm lặng, kể cho chúng ta nghe về một thời vàng son lộng lẫy và về cái giá quá đắt của sự thay đổi thời đại. Và cũng là nơi nước Nga cất giấu những giấc mơ trong trẻo nhất của mình, để dù trải qua bao nhiêu bão tố, những giấc mơ ấy vẫn vẹn nguyên. Đi dọc theo con đường ở thành phố nhỏ bé này để ra lại trạm tàu trở về Moscow nhộn nhịp. Tạm biệt Sakip Posad thanh bình với những vẻ đẹp lộng lẫy của đức tin và cả những nỗi đau lịch sử ngủ yên trong những món đồ chơi trẻ thơ. Hy vọng rằng mọi người sẽ đưa Sakip Posad vào danh mục địa điểm ghé thăm khi đến đất nước Nga nhé. Trở lại Moscow nhộn nhịp cũng là lúc mà thẻ giao thông Troika của mình hết tiền rồi. Và bạn nào chưa biết cách dùng thẻ như thế nào cũng như là giá vé thẻ Troika như thế nào thì có thể mở lại tập 1 ủng hộ Thỏ nha. Còn giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn nạp tiền vào thẻ tại máy bán vé tự động. Các máy bán vé này hầu như là không có tiếng Anh và các bạn chỉ cần đặt cái thẻ lên khu vực tải thẻ, nó sẽ hiện ra số tiền còn trong thẻ và các bạn nhấn vào cái nút đỏ trên cùng này. Sau đó đưa tờ tiền vào và bấm xác nhận là xong. Sau khi mà đã nạp đầy đủ tiền rồi thì chúng ta sẽ đi ăn tối. Vì suốt những ngày qua Thỏ đã dùng hầu hết các món Nga rồi nên là hôm nay mình hơi nhớ đồ ăn Việt Nam, nên là mình sẽ đi ăn phở. Quán này có tên là Phở Bò, là chuỗi cửa hàng đồ ăn nhanh Việt Nam lớn nhất và dễ tìm nhất ở Moscow. Cửa hàng này có hầu hết ở các trung tâm thương mại. Một tô phở như thế này có giá 640 rup. Người Nga rất là thích ăn phở Việt Nam mình nên là quán khá đông người Nga. Về tổng thể cũng ổn so với ở nước ngoài. Tất nhiên là không thể nào đậm đà như ở Việt Nam mình rồi. Và ở đây cũng có tương nè, sa tế, tỏi ngâm. Mùa đông lạnh thì ăn một tô phở nóng rất là ấm lòng luôn. Hôm nay là ngày thứ 6 Thỏ ở Moscow nhưng là ngày cuối cùng của chặng đầu tiên này. Vì ngày mai mình sẽ di chuyển bằng tàu cao tốc để đến cố đô Saint Petersburg. Thỏ sẽ ở đó 11 ngày và quay lại Moscow trong chặng tiếp theo rồi sẽ bay về Việt Nam. Vì để dành trọn năng lượng cho chuyến đi ngày mai cũng như là thu dọn hành lý thì hôm nay Thỏ chọn một lịch trình nhẹ nhàng, tham quan một cái địa điểm gần ngay khách sạn luôn và đi bộ 5 phút là tới. Nhưng đây cũng là một cái địa điểm khá nổi tiếng, mọi người đi cùng Thỏ nha. Giới thiệu với mọi người đây là Kremlin Izmailovo. Thì nếu Điện Kremlin ở quảng trường đỏ mang cái vẻ đẹp của quyền lực thì Kremlin Izmailovo lại giống như là giấc mơ của những đứa trẻ. Thật ra đây không phải là di tích cổ xưa, nó là một cái tổ hợp văn hóa giải trí được xây dựng từ năm 1998 và hoàn thành vào năm 2007. Thì nó được mô phỏng theo phong cách kiến trúc Nga thế kỷ 17, đặc trưng là các tòa tháp gỗ, mái vòm củ hành nhiều màu sắc sặc sỡ, nhìn y hệt như là những cái tòa lâu đài trong truyện cổ tích Nga. Người sáng lập khu này muốn tạo ra một cái nơi để người dân và du khách trải nghiệm được nước Nga xưa một cách sống động nhất. Vì kiến trúc ở đây cực kỳ sặc sỡ và ăn ảnh nên là người ta thường đến đây để tham quan và sống ảo. Các bạn cũng có thể chọn vào tham quan các bảo tàng nhỏ ở đây như là bảo tàng vodka, bảo tàng bánh mì hay cũng có thể là làm workshop.
Và đặc biệt khi đến đây, ngoài tham quan, người ta sẽ đến đây để mua quà lưu niệm với giá khá là rẻ so với trung tâm, hay là những món đồ cũ sưu tầm ở cái khu chợ cạnh đây. Xíu nữa mình sẽ ghé đến. Và ở đây mình đã gặp được những người bạn học sinh Nga khá là dễ thương. Let's say xin chào Việt Nam. Xin chào Việt Nam. Yes, spasiba. Các bạn còn hỏi kênh mình để follow nữa. Và đây, linh hồn thật sự của khu này nằm ở đây, khu chợ Vednitsa. Người ta nói là muốn hiểu tính cách của một dân tộc, hãy đi ra chợ. Và ở Vednitsa, bạn sẽ tìm thấy được một nước Nga chân thật nhất. Đây là một khu chợ lưu niệm cũng như là đồ cũ. Bạn có thể mua những cái búp bê Matryoshka hay là magnet, đồ sứ, đồ gỗ ở đây. Và các bạn nhớ là phải trả giá nha. Và nếu người ta thấy cái giá hợp lý thì họ sẽ bán ngay cho bạn. Ở đây là bày bán mọi thứ luôn. Có những thứ là mình tưởng chừng như không thể xài được nhưng mà họ vẫn bán, như là ốc vít, quần áo cũ hay thậm chí là đồ lót cũ nữa. Nếu có dịp đến Moscow thì mọi người hãy đến đây để có thể mua quà, đồ lưu niệm hay chiêm ngưỡng văn hóa chợ đồ cũ ở Nga nhé. Và cảm ơn mọi người đã chọn xem kênh của Thỏ. Trong tập tiếp theo sẽ là những ngày trời mới của Thỏ ở Saint Petersburg trong chuỗi hành trình 23 ngày khám phá nước Nga của Thỏ. Và nếu các bạn thấy video hữu ích, hãy cho mình một like, đăng ký kênh và để lại một comment bên dưới để tạo động lực cho mình nhé. Cảm ơn các bạn đã xem và nhớ bấm chuông để không bỏ lỡ tập tiếp theo của Thỏ. Thỏ, đi thôi.